Julie Trần một lần nữa xin thân ái kính chào quý khán thính giả của Lướt Sài Gòn TV trong chương trình luật pháp với luật sư Norman J Homen. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J Homen lo về luật bồi thường tai nạn lao động, tức là Workman's Comp và an sinh xã hội SSD và SSI. Luật sư Norman J Homen đã làm việc trong cộng đồng Việt Nam của chúng ta gần 30 năm nay và vì thế rất là kinh nghiệm về luật bồi thường tai nạn lao động ở Sở Làm và An sinh xã hội. Ngoài hai lĩnh vực chuyên môn kể trên thì luật sư Norman J Homen cũng có thể giúp cho quý vị về hình sự, tức là criminal, và thương tích cá nhân, tức là personal injury. Văn phòng luật sư Norman J Homen có thông dịch viên Việt Nam để giúp cho quý vị tại hai địa điểm: vùng Orange County 13252, đường Garden Grove Boulevard, phòng 222 thuộc thành phố Garden Grove, và số điện thoại để quý vị liên lạc là 714 930 2357, 714 930 2357, và ở vùng El Monte và lân cận 11100 Valley Boulevard, phòng 224, và số điện thoại để quý vị có thể liên lạc là 626 582 8260, 626 582 8260. Và ngay bây giờ quý vị có thể gọi điện thoại trực tiếp vào để đặt câu hỏi với luật sư Norman J Homen, những câu hỏi liên quan đến luật lao động cũng như là SSD hoặc là SSI qua số điện thoại của Lướt Sài Gòn TV là 714 893 3264, 714 893 3264. Trong khi chờ đợi quý vị gọi vào, chúng tôi xin nhắc lại văn phòng luật sư có hai địa điểm ở Orange County, là số điện thoại để quý vị liên lạc là 714 930 2357 và El Monte là 626 582 8260, và quý vị có thể gọi ngay vào bây giờ để đặt câu hỏi với luật sư Norman J Homen có số điện thoại một lần nữa là 714 893 3264, 714 893 3264 để đặt câu hỏi với luật sư những vấn đề liên quan đến luật lao động, SSD và SSI. Hello again. Hello, great to be here again this evening. Thank you. How you been? Great. Good. While we're waiting for the audience to call in, sure. Is anything new with Workman Comps in terms of procedure, laws, or anything that you want to give update, or it's the same old, same old? It's the same old, same old. You know, the way the political climate is today, you know, there's not going to be any major changes. And Social Security is basically just sort of hanging, you know, nobody's really doing anything with it. I mean, probably the system does need to be corrected eventually, because it's probably going to run out of money someday. But, I hope not sometime soon, because yes, I have to work for another 11 years. Yes. In order I got some time to go too. I had to count. Yeah, I had to work another 11 years in order for me to get retired. Yeah. And I hope they still have money to pay us when we retire. Vâng, thưa quý vị, Julie có đặt câu hỏi với luật sư là hiện tại bây giờ có những cái tin tức cập nhật gì để về Workman Comp, tức là luật lao động, bồi thường lao động hoặc là Social Security, thì ông cho biết rằng thì là với tình trạng mà của hiện tại bây giờ thì luật bồi thường lao động không có gì thay đổi. Tuy nhiên còn về vấn đề mà an sinh xã hội thì ông cũng không có biết rõ sẽ đi về đâu, và hy vọng rằng thì là trong tương lai chúng ta cũng sẽ không bị họ cũng sẽ không bị mất tiền nhiều quá. Và Julie cũng có chia sẻ là hy vọng là như thế, tại vì cá nhân Julie phải làm việc cho tới 11 năm nữa thì mới được về hưu, và hy vọng lúc đó vẫn còn tiền để mà mình về hưu. Now what's everything's going on right now with, you know, how they running for the presidencies and all the stuff. Does anything of that affect to Workman's Comp, or how Workman Comp's administrated by? No, actually, the presidential election is basically a federal system. And so it doesn't affect California at all. Okay. California's workers' comp system is affected by our beloved governor right now. Governor Brown. He basically decides whether or not will be changes. We have a caller, sure. Hello, dạ vâng, xin mời vị khán thính giả đầu tiên gọi vào đặt câu hỏi với luật sư ạ. Hi, chào bao nhiêu? Hi. Khải. Dạ vâng, xin mời. Tôi tên Sang, tôi có coi trong cái TV, tôi có cái câu hỏi về vấn đề tôi xưa khi tôi làm trên 16 năm, qua mặt thì 8 năm, nhưng bây giờ tôi bị bệnh tiểu đường, mắt, rồi có thể là thân thể không đi làm được,
Mà bây giờ tôi đang xin tiền SSI thì giờ chưa có được. Mà bây giờ tôi nay là 60 tuổi rồi. Giờ công việc làm của tôi có thể là được tiền về hưu non hay không? Xin cô Julie dùng giới thiệu dùm. Dạ vâng, cảm ơn ông. Julie sẽ đặt câu hỏi với luật sư nhé. I am now 60 years old. I work for 60 years old. I work for about 8 years. However, I have, I guess, severe diabetes that affected my eyes and my bodies and my, I guess, unable to work. Okay. I'm applying for SSI. Now, is anything I can apply for? Well, if you're just out working, you can... Or early retirement? Well, and the early retirement is at 62. 62, So he's yeah. a little too early for that. If he just went off of work right now, he can collect what they call a state disability from the state of California, and that will pay him for 1 year. And then, and I don't advise you to apply too early either for Social Security disability, because Social Security has the concept that you have to be, or show or prove that you're going to be off of work for more than a year, even apply for Social Security disability. So I usually tell people to apply, don't wait for a full year, but apply closer to the end of the year, like maybe 10 months, 9 months out. Disability, short-term disability. Yeah, Okay. yeah. Yeah. Dạ vâng, thưa luật sư, có khuyên là chú Sang, tại vì chú mới có 60 tuổi thôi, nếu mà muốn về hưu sớm thì phải là 62 tuổi. Tuy nhiên, ông khuyên là đừng có xin SSI, nhưng mà hãy xin là State Disability, tức là cái tiền thương tật của tiểu bang. Và đến khi khoảng chừng tháng 10, lúc đó hãy xin cho vào chương trình của SSI, vì chương trình của Disability sẽ cho chú được hưởng cái quyền lợi đó trong vòng 1 năm. Và vì thế cho nên ông khuyên là chú nên xin qua State Disability. Nếu mà chú có giấy bác sĩ chứng nhận là chú không thể làm việc được, thì họ sẽ cung cấp cho chú một cái số lương trong vòng 1 năm, và sau đó khoảng tháng 10 thì chú có thể xin cái làm đơn xin cho SSI. Why is that? Why don't you recommend to apply for SSI A little early? early? Yes. Because basically, because of that rule that you have to be able to prove that your disability is going to last more than 1 year. If you apply too early, Social Security is going to automatically deny you because you haven't showed any evidence to them that your disability is going to last for more than 1 year. And because of that, if you deny, then if you automatically appeal it, then you're going to end up going into the system where you're going to be waiting for a request for hearing. And right now, it is almost 2 years right now waiting for a hearing date in some areas. Wow. So if you have a good case, you do not want to apply too early, because you're just basically guaranteeing yourself a denial and guaranteeing yourself into the hearing process where you're going to have to wait to see a judge. So you want to give yourself a chance for Social Security to approve your case if possible. Vâng, thưa Julie, cũng có đặt câu hỏi ngược lại với luật sư là tại sao ông khuyên là chúng ta phải đợi cho xin tiền thương tật của chính phủ trước. Tại vì ông nói rằng thì là thông thường khi mà chúng ta xin cái tiền bảo hiểm về Social Security, tức là SSI đó, thì họ bắt là mình phải chứng minh là mình đã bị thương tật từ 1 năm hoặc là hơn 1 năm. Và vì thế cho nên nếu mà không có thể chứng minh được thì cái đơn của mình xin có thể sẽ bị từ chối. Và cho dù mình có xin kháng án đi nữa thì cái thời gian chờ hiện tại bây giờ là từ 1 năm rưỡi cho đến 2 năm, tùy theo cái vùng mà quý vị cư ngụ. Và vì thế nếu mà xin được Disability, tức là thương tật của tiểu bang, thì được 1 năm, và sau đó mình sẽ xin tiền SSI, thì lúc đó mình có thể chứng nhận, có thể chứng minh là mình bị thương tật, thì nó dễ dàng hơn cho mình. Vâng, dạ vâng, xin mời quý vị vị thính giả trên đầu dây ạ. Tôi có coi TV, tôi có nghe cô nói với luật sư, chẳng qua là tôi tên Sang đó. Dạ vâng, thưa chú Sang. Dạ, như vậy là tôi có thể xin được tiền đi thai non của tôi. Dạ thưa không chú. 62 tuổi phải không? 62 tuổi mới được chú, tại vì chú mới có 60 tuổi thôi. Thành ra 62 tuổi thì chú mới được xin là về hưu non. Tuy nhiên, không biết nãy giờ Julie nói chú có nghe hay không, là luật sư khuyên là chú nên xin cái tiền thương tật của tiểu bang, tức là Disability, State Disability đó thưa chú. Dạ, tôi có coi TV, tôi có hiểu thấy. Dạ. Nhưng mà bây giờ đó, tôi chỉ là bác sĩ
cho tôi là trong 3 tháng nghỉ được một lần, tại vì tôi sống nhờ với mấy đứa con tôi là chương trình của xã hội giúp đỡ food stamp. Nhưng mà trong 3 tháng thì bác sĩ cho tôi được nghỉ trong 3 tháng, rồi tiếp tục lại 3 tháng sinh nữa. Nhưng mà bây giờ bệnh tình tôi đang trầm trọng, là có thể là tuần sau là tôi phải đi chụp hình thọ Dạ. cái xương của tôi á. Dạ vâng, để Julie đặt câu hỏi với bạn luật sư nhé. The same audience, yeah. And saying that he been out and the doctors will give him 3 months and then after that he will give him extension. So he keep getting extension from the doctor. Well, that's how doctors are, and that's why you can't. It's very difficult to ever prove that you're going to be out for more than a year. I've seen cancer patients that they're not going to get approval to stay out for more than 3 or 4 months at a time. So that's very typical. But for collecting state disability within the first year, it's fine. And then once you get past the year, you've already been disabled for a year. Social Security doesn't. That rule doesn't apply to you anymore. Right. Vâng, thưa chú, ông nói rằng thì là cái vấn đề mà phải bác sĩ sẽ là cái người để mà cứ mỗi 3 tháng extend, tức là cho chú nghỉ thêm nữa, và cứ như thế bác sĩ sẽ cho tiếp tục nghỉ cho tới sau trong vòng 1 năm. Và ông cũng đã thấy có những cái trường hợp mà bệnh nhân bị ung thư cũng xin nghỉ cũng rất là khó. Tuy nhiên nếu mà chú có thể chứng minh được, hoặc là bác sĩ có thể chứng minh được là chú không thể đi làm việc được nữa, thì lúc đó cái tiền thương tật của tiểu bang sẽ tiếp tục trả cho chú cho tới khi mà khoảng chừng 10 tháng, lúc đó chú đi xin tiền SSI thì nó sẽ dễ dàng hơn cho chú nhé. Chú còn câu hỏi gì nữa không chú Sang? Cô Julie, tại vì xin lỗi cô, cho tôi hỏi thăm thêm. Tại vì bây giờ tôi tiếng Anh không biết, bây giờ tôi có thể đến văn phòng của luật sư nhờ luật sư giúp đỡ được không? Can he doesn't speak English or do English? Can he go to your office and help? Oh yeah, I have 5 employees there who speak Vietnamese. Vâng, chú có thể đến văn phòng của luật sư chưa để mà ở đó họ giúp cho chú làm cái đơn đó chú nhé. Cái địa chỉ là 13252 đường Garden Grove, phòng 222, số điện thoại là 714 930. Có tốt gì không cô ạ? Dạ. Cái đó chú nói chuyện viên với văn phòng của chú nhé, tại đây là chương trình. Where does he live? Chú đang ở đâu chú? Monte. I have somebody who speaks Vietnamese now. Monte. Đang ở Anaheim, ở nhà là Anaheim. Dạ, Anaheim. Oh, great. Dạ vâng, chú lên văn phòng ở Garden Grove chú nhé. Rồi thì những cái đó văn phòng luật sư sẽ giải thích cho chú, tại vì bây giờ chúng ta đang ở trong đang online đó chú nha. Dạ, on air chứ. Dạ vâng, cảm ơn chú Sang. Dạ vâng. Dạ vâng, cảm ơn chú rất là nhiều. He will come by your office and talk more about it. Okay. There was bring that the same kind of conversation was. It's been a big shift over the years. When I first started doing Social Security disability cases in basically 2005, 16 years ago, Social Security would automatically deny claims. I mean, it didn't matter how sick you were, it didn't matter how ill you were or how injured you were, your claim was going to get denied. Over the years, they've improved it substantially. And so I would even gesture to say that maybe 30% of all the cases that come in my office actually are approved at the initial level. So I don't not try to get a case approved in the very early stages because sometimes that's a better shot. And plus, I don't want to have to make a client wait 2 years to get disability benefits too. So honestly, it's best to always better for you to actually give it a shot to prove it. It's times have changed. But actually going to the judges now is harder. In the old days, I used to win most of my cases. I had like an 80% approval rating in front of the judge, and it's dropped down dramatically now. It's about 60%, 55-60% of the case I take in front of the judge. Why is that? It's because it's the whole thing is reversed. Now it's easier to get it in the initial, and now the judges are tightened up. And if they figure that Social Security didn't approve it in the first place, they're not going to. Yeah. If they're not going to approve it now, try to. Yeah. They're not going to approve it. Yeah. And there's a lot of bad judges out there now. They're just trained really. To be Mr. Bad Guy. Yes. I've had a judge literally take a case where Social Security's own doctors have approved, would have approved this case. And the judge basically take a look at it and says, well, I think I don't agree with any of these doctors. I'm going to send out to another medical exam.
I've seen it happen, and that's how aggressive some of these judges can get. Wow. But then you can take a client to another courtroom and get approved easily. So Wow. it's kind of a That's luck of a draw ridiculous. too. That's Yeah. ridiculous. Vâng, thưa quý vị, qua cái lời chia sẻ của luật sư Norman J Homen thì ông ta đã làm việc chương trình về SSI từ năm 2005 cho tới bây giờ, và cái điều mà ông biết chắc rằng khi mà chúng ta khai bệnh với lại SSI thì việc đầu tiên là họ sẽ từ chối, cho dù là chúng ta có bị đau đớn, thật sự đau đớn, hoặc là cho dù chúng ta có bị thương tật thế nào đi nữa, họ cũng sẽ từ chối. Đầu tiên họ sẽ từ chối, và những cái trường hợp của ông đã được gọi là chấp thuận ngay từ lúc đầu là khoảng chừng 30%. Tuy nhiên hiện tại bây giờ những cái người chánh án thì rất là khó khăn, và họ có thể tìm đủ mọi cách để mà từ chối cái đơn xin của quý vị. Mặc dù là ở an sinh xã hội đã đồng ý, tuy nhiên họ có thể họ lấy lý do là tôi muốn, ông chánh án muốn quý vị phải đi được khám bởi một cái người bác sĩ mà được mà dưới sự chỉ định của ông ta, để mà ông ta có thể lấy lý do để mà từ chối. Vì thế ông khuyên là nếu chúng ta bị thương tật mà phải nghỉ lâu mà có giấy bác sĩ chứng nhận thì nên xin vào cái tiền thương tật của tiểu bang, vì đó là một cách để chúng ta có thể có một cái số tiền sử dụng trong cái thời gian để mà được nghỉ làm, và đồng thời cái thời gian đó cũng đủ chứng minh là chúng ta có bệnh tật thật sự trước khi chúng ta xin SSI. Now, after 1 year, they can apply for SSI or long-term care at work. What's the difference? Well, I mean long-term disability. long-term disability. Long-term Long-term disability. disability. Okay. Yeah. Well, a lot of employers don't have long-term disability to start off Really? at. Yes. Matter of fact, most employers I know don't have long-term disability. Big companies do, though. If you work for AT&T, you work for Boeing, you work for some of the bigger companies. They all have He works for long-term Walmart. disability. Pretty big. I don't think Walmart has long-term disability, though. Oh, really? Yes, I don't think they have long-term disability. With their company, with their Size of company, you would think they would and not. the type of work that they do, a lot of carry, a lot of heavy lifting. And there's a different quality of long-term disability too. If you buy it privately, long-term disability is very, very good insurance. Expensive. And it's expensive. It is expensive. Probably Julie can testify to that. But it's very good insurance. Long-term disability you get through your employer isn't exactly that good. First of all, like for example, they will take dollar for dollar credit for if you get a workers' comp injury. They're going to take whatever you get out of your workers' comp case, they're going to take a dollar for dollar credit. Wow. They will also take dollar for dollar credit for whatever Social Security disability benefits you receive. And they try to force you in applying for Social Security so they don't have to pay. So you're paying for nothing. You're paying for nothing. And then they'll try to offer you these free attorneys. Nothing is free, trust me. And they actually end up screwing up your case. And I think they don't even try because they don't want you to get Social Security disability, because if you get Social Security disability, it's very difficult for them to take away your long-term disability benefit. If you're Okay, I'm sorry. Can you back up a little bit? Sure. Okay, so who don't want for you to take to win your Social Security? The long-term disability company? They don't want you to win. Why? Because it's very easy for them to basically come up with some excuse that you can go back to work or do your other work. If you get Social Security disability, it's almost impossible for them to prove that you can't get you, because if the government's paying it to you, then you would automatically qualify under their policy. Okay, let me translate it before Sure. I have my next questions regard to that. Okay. Vâng, thưa Julie có hỏi là sau 1 năm như vậy thì sau 1 năm mà được tiền State Disability như vậy thì ngoài cái an sinh xã hội tức là SSI thì mình có thể claim, tức là mình có thể lấy cái tiền nó gọi là Long Term Disability là thương tật dài hạn được hay không. Thì ông nói là có những công ty họ có cái bảo hiểm đó, tuy nhiên những cái bảo hiểm đó chỉ có những công ty lớn có mà thôi. Mặc dù vậy, những cái công ty đó họ sẽ kiếm đủ mọi cách để mà kéo dài cái hồ sơ của quý vị, hoặc là họ sẽ tìm đủ mọi cách để họ sẽ bắt chúng ta là ví dụ mà được bồi thường thì họ sẽ lấy từ một đồng, họ sẽ lấy lại những cái số tiền đó 1 đồng thì họ bắt mình họ trả lại 1 đồng, và ngoài ra họ cũng
muốn rằng thì là mình không có xin tiền SSI là tại vì khi mà mình đã được chính phủ, tức là SSI trả tiền cho mình những cái thương tật đó rồi thì họ không có lý do gì để bắt mình đi làm trở lại, và vì thế cho nên họ sẽ tìm đủ mọi cách để mà tránh cho quý vị nộp đơn xin qua SSI. Now, assuming, say for me, I'm off for 1 year. Okay. My company, assuming my company have this long-term disability. So I go to them first before I go to SSI, or the other way around? Usually, most people go to their long-term disability first. Okay. And then once you apply for it and you start receiving it, you're going to get a letter from them saying, okay, that if it's through your company, now if it's through your company, you're going to get a letter from them saying that you need to apply for Social Security disability. If you buy it privately, you go to an agent and you buy it privately, it doesn't work like that. You can get your Social Security disability check on top of your long-term disability, so you can get double recovery. If you get hurt at work, you can collect both at the same time. That's the difference between a private insurance that you went out and paid that high premium for versus getting something for almost nothing at work. Julie cũng có đặt câu hỏi là nếu mà sau 1 năm, ví dụ như là Julie bị thương tật, sau 1 năm không còn lãnh cái tiền State Disability nữa thì tôi sẽ nộp đơn cho SSI trước hay là tôi sẽ nộp đơn cho Long Term Disability trước? Thì ông nói rằng thì là tùy theo. Nếu mà cái Long Term Disability qua công ty thì sẽ nhận được một cái thơ. Okay, if it's through the company, you will receive a letter suggest that you apply for SSI. They will make it mandatory. They will threaten you that they will cut off their benefits if you don't apply. Okay, và mình sẽ nhận được một cái thơ và họ bắt mình phải nộp đơn xin cho SSI. Nếu không thì mình sẽ bị cắt những cái quyền lợi đó. Tuy nhiên, nếu mà mình mua qua tư nhân, cái bảo hiểm Long Term Disability nó rất là đắt. Tuy nhiên, khi mà mình có cái bảo hiểm đó và bị thương hoặc là bị thương trong sở làm thì chúng ta sẽ được bồi thường từ cái workers comp và cái số tiền của long term disability cùng một lúc. So I just want to verify. So if I purchase long term disability private company, then I will receive the check from them and the state disability. Or Social Security disability, yes. Or both. Okay. Either one. Either one, okay. Có nghĩa là Julie xin được nhắc lại là nếu mà chúng ta mua bảo hiểm thương tật dài hạn qua một cái tư nhân là chúng ta phải tự trả tiền thay vì qua công ty chúng ta làm việc. Thì khi mà bị thương mà chúng ta xin được tiền SSI thì sẽ được nhận tiền của SSI và cái số tiền của bên chương trình bảo hiểm Long Term Disability mà chúng ta tự bỏ tiền túi ra để mà trả. Now listen, let me make this disclaimer. I'm not trying to sell insurance either. No, I know, okay, but it's a good thing because you know I don't think our community know very much about long-term disability. Number one, and number two, I can guarantee 99.9% none of us have it privately. Except you are, millionaire or something. Yeah. But when you're a millionaire, you don't care. So go ahead. I just want to make sure because people they're taking this thing out of their paycheck every single month, and I'm just trying to tell you that it's you think you got something that you really don't have, so you have to be very, very careful. I just had a client. I'm not going to mention what company that through the company. Yeah, okay. For the company, and they actually went out and got a videotape of her, and then they tried to cancel her policy on her, and then she wasn't. And I didn't really see the videotape, but I heard about what it showed, and it wasn't really showing her doing very much, just showing her doing daily activities. And I guess she got an attorney, and they sued each other, but she settled out of court for a small amount of money that would have been paid over her life, but. I'm just trying to tell you, they're aggressive long-term disability plans. Dạ vâng, ông có nói rằng thì là khi mà chúng ta mua một cái chương trình bảo hiểm long-term disability ở công ty mà chúng ta làm việc thì cũng phải nên cẩn thận là tại vì mỗi một kỳ lương chúng ta bị lấy tiền ra, nhưng mà khi mà chúng ta bị bệnh và cần cái số tiền này thì họ sẽ làm đủ mọi thứ để mà làm khó dễ để mà chúng ta không lãnh được cái số tiền đó. Ông có một người thân chủ cũng bị thương và cái hãng bảo hiểm mà long-term disability qua cái công ty mà cô ta làm việc đã
đã đi theo cô ta và quay video và đủ mọi cách để mà không có phải trả cái số tiền đó. Cho nên chúng ta, ông đối với ông, cái số tiền mà chúng ta bỏ vào để mua chương trình Long Term Disability qua công ty chúng ta làm việc, đó là một cách rất là hoang phí, là tại vì mình sẽ không được cái gì cả. Và vì thế cho nên personally I don't purchase that, knowing that number one, I don't know if I can get paid because I had to go through so many red tape in order for me to get paid on that. Yeah, and you have to watch your policy too. Yeah. I mean, again, I'm not trying to sell insurance, But the thing is, I sound like I'm an attorney now. The thing is, when you purchase from your company that you work, they don't give you the policy. No. Yeah, and then but most of the policies though at work are basically say whether or not you can go back and do your old job or any other job. The ones you buy, there's all different ones, and be careful what your prices are too, because how you qualify, because you would want one that basically says I can't go back if I can prove I can't go back and do my occupation, wherever it is. You're a machinist or whatever your livelihood is. You want a policy that basically says you can't, you'll get the benefit if you can't go do that job. Because other policies, you might spend a lot less money, but they'll say things like can't do any work, more like what Social Security standards are. And you don't want then you get what you pay for. Be careful. Yeah. Và ông cũng khuyên rằng là khi mà chúng ta mua một cái chương trình bảo hiểm chăm sóc y tế dài hạn, không phải chăm sóc y tế, là thương tật dài hạn, thì cũng nên cẩn thận, là tại vì nếu mà chúng phải coi trong cái hợp đồng đó là nếu mà chúng ta mua cái bảo hiểm đó, nếu mà tôi làm cái công việc của đó không làm được thì tôi sẽ được bồi thường. Tuy nhiên có những cái bảo hiểm mà chúng ta trả rất là rẻ, giống như là chương trình của SSI, thì họ sẽ bắt chúng ta làm bất cứ cái việc gì nếu mà không liên quan tới cái công việc của chúng ta làm, để mà họ không phải bồi thường cho chúng ta trên cái số tiền đó. Có nghĩa là mình vẫn phải đi làm để mà có được cái số lương. Wow, this is like interesting. Yeah. I think it's, we should talk more about it next time, because personally I think a lot of people got disability but don't know where to go, especially this gentleman. But anyway, vâng, thưa quý vị, một lần nữa chúng tôi xin quý vị có bất cứ câu hỏi hoặc là muốn tham khảo ý kiến của luật sư Norman J Homen, xin liên lạc với văn phòng của luật sư ở vùng Ontario. Số điện thoại là 714 930 2357, 714 930 2357, hoặc ở vùng El Monte và những vùng lân cận 626 582 8260, 626 582 8260. Thank you so much. Thank you. And I will see you next time. Thank you. Bye-bye. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của luật sư Norman J Homen, và chúng tôi xin hẹn lại quý vị vào tháng sau. Xin cảm ơn quý vị và chúc quý vị một đêm ngủ rất là ngon.